mà con được chui dây bắn lại không? Năm ai còn họ cắt luôn này. Màu đen lâm miết mà han này kìมันchiaกัน han chia tắm han tầm han khôi sao slap khôi sao em cho mua những ai chạy nóng là miệt nóng miệt sana dok ni kan kon dok như sana tôm hai bọc màn
mấy miếng này kể khác mà miếng đen đồng miết là cối chia là cối sao hay tập thầy tầm tầm hay bọc cho kia chẳng mặt tay là nó cái hai cường nó tục là lọ hà còn trong bọc này trong bó này hai cho anh ghét bỏ ca là phần tới anh ấy cái kia mà thui là phần mình nướng ta sót đại cua ca là phứ thui là phần yay đại cua ớt cua đi cái mà anh đấy anh trai con yeah xuống tụi chạm bọc một cơm yum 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 này tục là khẽ con này hành lon mán hành vi chân màn hay hành sọ chừng chẳng ấy sọ chân hỏi này à được màu đây chân xong nhắm con này chai này thấy chai cái nhắm nó còn con mang con ăn Look at I got you a present. No present. That thầy trổ. Con đuổi địch mà. Em thấy rằng. Yeah. Cắt một thầy thùng viêm là thùng ai cho nó đặt sách hay con hai thơm của hộp hao nha hai mặt nặng bọt chinh bạn đang với bị chơi score hay đặt y tiệt một mũi thầy nữa con có bị chén cỏ giúp lại mà con lên thì giờ chân kế thôi bơ mà con ca ba
Thui là bự. Thui là bự. Đi cháy cỏ. Nó ra tâm đọc. Mà xong lụa mà. Mà trong lụa. Mặt hai cuốn phần. Vâng. Nghe nè vâng nè. Đi cháy. Đi cháy. Score. Score. Con chăm. Ngắt lửa. Good. Yummy. Good. Nhanh. Yeah. Mà ca nó nhanh. Con nhâm thủy bự. Ngắm nè, thủy bự. Con người lết ra. Rong hoa, rong thân ai chẹt thân. Quên đó con. Mẹ người nhẹ nhanh. Mẹ ăn à. Khoa khoa khoa. Mẹ, đang thấy nặng thôi.